Câu chuyện mở đầu vào một đêm khuya, hai thanh niên là Lucas và Daniel đang lái xe trên đường cao tốc, nằm giữa một khu rừng rậm xung quanh không một bóng người. Trên đường đi, Lucas bỗng mắc tè muốn đi vệ sinh nên nhờ Daniel dừng xe lại giữa đường. Cậu ta sau đó chui vào một bụi rậm để giải quyết nỗi buồn. Sau khi xong xuôi vừa quay trở lại thì phát hiện cậu bạn thân đã biến đâu mất. Lucas thử gọi điện nhưng nhìn thấy chiếc điện thoại của Daniel vẫn nằm trên xe. Chưa kịp hiểu chuyện gì, bất ngờ cậu thanh niên từ trên cây rơi thẳng xuống trước mui xe. Cơ thể đầy máu chỉ kịp kêu lên 2 tiếng cầu cứu trước khi bị một thứ gì đó lôi vào trong bóng tối. Lucas nhìn qua gương chiếu hậu thì giật mình khi thấy một người đàn ông lạ mặt đang đứng bên kia đường. Quá hoảng sợ, cậu ta vội tăng ga bỏ chạy khỏi đó, tưởng rằng đã cắt đuôi được gã đàn ông, nhưng Lucas bất ngờ lại nhìn thấy hắn ta ngay đằng trước. Dù cố gắng chạy bao xa thì gã đàn ông vẫn liên tục hiện ra trước mắt. Nhân vật chính của bộ phim là Maddie và Tyler. Họ là một cặp đôi đang yêu nhau, quyết định vứt bỏ hết công việc và cuộc sống hiện tại để theo đuổi ước mơ làm phượt thủ, khám phá những vùng đất mà mình chưa từng đặt chân đến. Người bạn đồng hành của cả hai cho chặng đường sắp tới chính là một chiếc xe Vans với đầy đủ dụng cụ và thiết bị như một ngôi nhà ấm cúng mà bọn họ sẽ dành trọn thời gian sắp tới. Hai người sau đó bắt đầu chuyến phiêu lưu của mình, không biết rằng một điều kinh khủng đang chờ phía trước. Những ngày đầu tiên, cả hai cùng nhau băng qua những con đường cao tốc, đến với các vùng quê hoang sơ, tránh xa khỏi thành phố chật chội đông đúc. Vào một hôm, Tyler còn dành điều đặc biệt cho Maddie khi chuẩn bị một màn cầu hôn bất ngờ cho cô gái. Maddie tất nhiên là vô cùng hạnh phúc liền chấp nhận. Tuy nhiên niềm vui này không kéo dài được lâu. Vào một đêm nọ khi Tyler đang ngủ, Maddie nhận thay nhiệm vụ lái xe. Trong lúc đang di chuyển, cô phát hiện đằng sau có một chiếc xe đang theo đuôi mình. Người ngồi trên xe có biểu hiện kỳ lạ, liên tục giơ tay như thể đang cố ra một tín hiệu nào đó. Nghĩ rằng chỉ là một kẻ nào đó muốn gây sự chú ý, Tyler bảo cô gái nên chạy chậm lại để hắn ta rời đi trước. Thế nhưng một lát sau, khi chạy được một đoạn, bọn họ bỗng phát hiện chiếc xe lúc nãy đã tông vào một cái cây bên đường. Tyler vội gọi điện báo cảnh sát, trong khi Maddie bước lại gần kiểm tra. Người ngồi trong xe sau đó xuất hiện, không ai khác chính là thanh niên Lucas ở đầu phim. Cậu ta cố gắng kêu cứu, nhưng liền bị thứ gì đó lôi ngược vào bên trong. Tyler sau đó vội chạy đến kiểm tra tình trạng cậu thanh niên. Vừa định chạm vào người cậu ta, bất ngờ túi khí trước mặt bỗng bật ra, đập vào mặt khiến cậu ấy chết ngay tại chỗ. Maddie lúc này ở bên ngoài, nhìn thấy trên chiếc xe gặp nạn có một biểu tượng hình 3 dấu gạch chéo. Chưa biết thứ này có nghĩa là gì, cô bỗng phát hiện ở đằng xa có bóng một người đàn ông lạ mặt, nhưng chỉ vừa chớp mắt thì hắn ta đã biến mất. Lúc này phía cảnh sát cũng đã đến hiện trường. Trong lúc Tyler đang thuật lại diễn biến cho bọn họ, Maddie một mình quay trở lại xe, bỗng cảm thấy có ai đó đang đứng ngay sau lưng. Tuy nhiên khi cô vừa xoay qua thì mọi thứ vẫn hoàn toàn bình thường. Cả hai sau đó đến một khách sạn trong thị trấn để nghỉ qua đêm. Maddie xem lại đoạn camera hành trình, ghi lại cảnh chiếc xe gặp tai nạn lúc nãy. Nhưng điều kỳ lạ là đoạn video lại bị lỗi, ngay lúc chiếc xe vừa vượt qua trước mặt họ, khiến cô không thể nhìn rõ được ai đang ngồi trên xe lúc đó. Thấy bạn gái tỏ ra căng thẳng mệt mỏi, Tyler cố trấn an và khuyên cô nên bỏ lại chuyện buồn ở phía sau để tiếp tục cuộc hành trình. Tưởng rằng tất cả chỉ là một vụ tai nạn bình thường, thế nhưng sáng hôm sau, cả hai phát hiện chiếc xe của mình cũng xuất hiện biểu tượng 3 dấu gạch chéo, giống hệt với thứ đã nhìn thấy tối qua. Điều kỳ lạ hơn là những quả táo mà Maddie vừa mới mua hôm qua, lúc này đã bị thối rữa gần hết. Trưa hôm đó cả hai ghé qua một buổi cắm trại dành cho người cùng đam mê sở thích dịch chuyển giống như họ. Tại một gian hàng, Maddie nhìn thấy trên bảng hiệu dán đầy những tờ thông báo mất tích của những phượt thủ. Ngoài ra còn có cả biểu tượng 3 dấu gạch chéo mà cô vừa nhìn thấy lúc sáng. Lúc này một người phụ nữ trung niên tên Diana bước đến làm quen. Bà ấy là một phượt thủ dày dặn kinh nghiệm với hơn 20 năm di chuyển khắp các con đường ở Mỹ. Maddie sau đó kể cho bà ấy nghe về vụ tai nạn tối qua mà mình chứng kiến. Người phụ nữ khi nghe thấy liền thay đổi sắc mặt. Bà ta khuyên cô gái đừng bao giờ chạy xe đường dài vào ban đêm. Tuy nhiên nếu phải bắt buộc làm vậy thì dù có nhìn thấy điều gì xảy ra trên đường cũng không được dừng lại giữa chừng. Nghe những lời này khiến Maddie bỗng cảm thấy bất an. Tối hôm đó trong lúc mọi người ở buổi cắm trại đang vui vẻ thì cô gái lại thoáng thấy hình bóng của gã đàn ông lạ mặt lần trước. Ngày hôm sau cả hai ghé vào một phòng gym trong thị trấn. Trong lúc Tyler đang tập luyện, Maddie một mình ra ngoài bãi đổ xe, bỗng dưng đèn đóm xung quanh chợt tắt ngấm. Cô gái cảm thấy có ai đó đang đi theo mình nên lập tức liền bỏ chạy lên xe. Tuy nhiên khi kiểm tra camera xung quanh thì hoàn toàn không thấy gì. Lúc này Maddie xem lại đoạn camera hành trình, quay lại cạnh chiếc xe gặp tai nạn hôm trước thì bàng hoàng phát hiện gã đàn ông bí ẩn kia đang ngồi ngay trên xe. Lúc này hắn ta bỗng xuất hiện ngay trước bãi đổ xe. Maddie sợ hãi bèn nhắn tin cho Tyler bảo anh ta quay về. Bất ngờ cánh cửa đằng sau đóng sầm lại, gã đàn ông quái dị kia đã xuất hiện ngay trên xe từ lúc nào. Maddie hoảng loạn định bỏ chạy, nhưng cơ thể hoàn toàn không thể cử động. Gã đàn ông sau đó bước đến, dùng tay bóp cổ khiến cô gái vô cùng đau đớn. Trong lúc hoảng loạn, Maddie vô tình giật lấy sợi dây chuyền hình thánh Christopher treo trước đầu xe, chạm vào gã đàn ông khiến hắn lập tức tan biến. Lúc này Tyler cũng vừa chạy đến. Maddie sợ hãi bèn kể cho anh ta nghe về gã đàn ông đã ám ảnh cô mấy ngày qua.
Cô gái sau đó còn mở lại đoạn camera có hình gương mặt hắn ta, thế nhưng lúc này nó đã hoàn toàn biến mất. Tyler mặc dù nghi ngờ tính xác thực của câu chuyện, thế nhưng vẫn cố trấn an bạn gái. Cả hai ngày hôm sau đã ghé một cửa hàng đồ cũ để mua vài vật phẩm cần thiết. Maddie trong lúc lượn lờ các gian hàng đã vô tình tìm thấy một quyển sách cũ, trong đó ghi lại những biểu tượng nên chú ý khi đi phượt. Cô gái nhìn thấy có cả biểu tượng 3 dấu gạch chéo được in trên xe của mình. Đó có nghĩa là lời cảnh báo rằng người đó đã vào tầm nhắm nguy hiểm và phải chạy trốn càng sớm càng tốt. Đọc những lời này khiến Maddie càng trở nên lo lắng, cả ngày hôm đó cũng không còn tâm trạng để làm bất cứ chuyện gì. Tối hôm đó cả hai cắm trại giữa khu rừng. Maddie lên mạng tìm kiếm thông tin về biểu tượng 3 dấu gạch chéo, phát hiện nó luôn xuất hiện trong hàng loạt vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra với những người đi phượt trước đây. Một vài bình luận còn tiết lộ về người đàn ông bí ẩn mà bọn họ đã gặp khi chạy xe ban đêm trên cao tốc và khẳng định rằng ông ta không phải người bình thường mà là một thực thể quái dị nào đó. Nhìn thấy Maddie tâm trạng lo lắng, Tyler đã rủ cô gái ra ngoài xem phim với mình. Mặc dù vậy, sau khi liên tục bị gã đàn ông bí ẩn ám ảnh tâm trí, khiến Maddie không còn hào hứng với việc đi phượt này nữa. Cô gái bảo rằng mình muốn dừng lại, thế nhưng vừa dứt câu, bóng đèn xung quanh bỗng chợt tắt. Cả hai chú ý đến tấm vải đang chiếu bộ phim trước mặt, dường như ở giữa có thứ gì đó đang nhô lên. Tyler sợ hãi từ từ bước đến, tuy nhiên khi kéo tấm vải xuống thì không thấy gì đằng sau. Lúc này Maddie bỗng nghe thấy tiếng động ở lùm cây gần đó, bèn dùng máy chiếu rọi xung quanh kiểm tra. Cả hai hoảng hốt vội chạy vào trong xe ẩn trốn. Sau một lúc căng thẳng, biến động bên ngoài cũng dần biến mất. Bọn họ định lái xe rời khỏi đó, nhưng phát hiện chìa khóa đã để quên bên ngoài. Tyler một mình bước ra tìm kiếm, nhìn thấy chìa khóa được treo trên sợi dây gần đó, bèn từ từ bước đến định nhặt lấy. Cả hai nhanh chóng lên xe chạy khỏi khu rừng không dám quay đầu lại. Bọn họ sau đó ghé vào một quán ăn khuya ở một thị trấn gần đó. Tyler lúc này mới tin những gì Maddie nói với mình là sự thật. Nhận ra thực thể đáng sợ kia chỉ nhắm đến những chiếc xe bị đánh dấu, Tyler đề nghị nên tiêu hủy luôn chiếc xe của bọn họ. Tuy nhiên Maddie cho rằng điều đó không thể giải quyết được vấn đề, bởi thứ mà gã đàn ông đó nhắm đến không ai khác chính là bản thân bọn họ. Nhớ ra người phụ nữ tên Diana ở buổi cắm trại lần trước, Maddie cho rằng bà ấy biết gì đó và có thể giúp đỡ, nên đề nghị Tyler cùng mình đến gặp người phụ nữ. Sáng ngày hôm sau cả hai nhanh chóng lên đường. Tuy nhiên đến khi trời gần tối, chiếc xe bỗng dưng bị bể bánh ngay giữa đường. Không còn cách nào, Tyler phải tự mình chui xuống gầm xe để sửa chữa. Trong lúc đó Maddie đi xung quanh để canh chừng. Trong ánh đèn lờ mờ, cô bỗng nhìn thấy một bàn tay thoát ẩn thoát hiện đằng sau gốc cây. Chưa kịp hoang mang, bất ngờ nó chồi xuống ngay trên đầu cô gái. Tyler trong lúc đang sửa chữa dưới gầm xe, bỗng dưng Maddie rơi thẳng xuống ngay trước mặt, sau đó bị lôi vào trong bóng tối. Anh ta hoảng hốt định đuổi theo, nhưng bất ngờ thanh nâng kế bên tự động sập xuống, khiến toàn bộ trọng lượng của chiếc xe đè lên chân Tyler. Anh ta cố chịu đựng cơn đau, từ từ kéo bàn chân của mình ra khỏi gầm xe, sau đó nhanh chóng chạy đi tìm bạn gái. Về phía Maddie lúc này, tỉnh lại đã thấy mình đang đứng giữa khu rừng, phía trước là hiện trường của một vụ tai nạn. Chưa kịp hiểu chuyện gì, bất ngờ Tyler từ đâu xuất hiện chạy đến ôm chầm lấy cô gái. Tuy nhiên Maddie nhận ra có điều gì đó không ổn. Đến khi nhìn lại thì bàng hoàng, phát hiện người đứng trước mặt chính là gã đàn ông đáng sợ kia. Hắn sử dụng sức mạnh khiến cơ thể cô gái không thể cử động. Về phía Tyler trong lúc đang lái xe tìm kiếm Maddie, bất ngờ phát hiện cô gái đang ngồi ngay giữa cao tốc. May mắn anh ta đã dừng xe lại kịp thời trước khi tông trúng phải cô ấy. Sau khi nguy hiểm qua đi, cả hai nhanh chóng lên xe rời khỏi đó. Đến nửa đêm bọn họ đã đến khu cắm trại của những phượt thủ để gặp người phụ nữ tên Diana lần trước. Maddie kể cho bà ấy nghe về gã đàn ông bí ẩn liên tục bám theo bọn họ. Nghe đến đây bà ta tỏ ra vô cùng sợ hãi, liền yêu cầu tất cả mọi người vào trong xe và khóa cửa lại. Diana đổ lỗi cho cặp đôi, cho rằng bọn họ đã kéo thực thể kia đến đây và giờ tất cả mọi người đều sẽ gặp nguy hiểm. Tyler muốn hỏi bà ấy cách để chống lại con quỷ, tuy nhiên người phụ nữ hoàn toàn không có chút kinh nghiệm nào. Lúc này Maddie bỗng nhớ ra lần trước đã dùng một sợi dây chuyền hình thánh Christopher để khiến con quỷ bị thương. Diana cho rằng có thể điểm yếu của nó chính là những vật thánh. Bà ta yêu cầu bọn họ nên tìm đến nhà thờ của thánh Christopher, có thể sẽ khiến sức mạnh của con quỷ suy yếu. Mặc dù vậy, do là người mới đến nên cả hai hoàn toàn không biết được địa chỉ của nhà thờ. Diana vì thế đã quyết định sẽ cùng đi theo dẫn đường. Lúc này một cơn gió bất ngờ thổi đến, khiến bọn họ lo lắng vội chạy vào trong xe. Diana sau đó lái chiếc xe của mình đến, định sẽ cùng cặp đôi đi đến chỗ nhà thờ. Nhưng vừa lúc đó bất ngờ con quỷ từ đâu xuất hiện, bẻ cổ bà ấy một cách dã man ngay trước mặt bọn họ. Tyler thấy vậy vội tăng ga bỏ chạy. Cả hai sau đó ghé qua một trạm xăng. Maddie vô cùng buồn bã khóc lóc, cho rằng bản thân đã khiến Diana phải bỏ mạng. Tyler cố động viên và cho rằng việc bọn họ cần làm bây giờ là tìm cách tiêu diệt con quỷ trước khi nó tìm đến cả hai. Biết rằng thực thể này sợ những vật thánh, bọn họ đã mua hàng chục sợi dây chuyền để treo khắp trong xe. Địa điểm cả hai cần đến lúc này chính là nhà thờ của thánh Christopher. Maddie nhận nhiệm vụ lái xe, trong khi Tyler lên mạng tìm thêm thông tin về địa điểm trên. Thế nhưng bất ngờ vừa lúc đó, khi cả hai vừa chớp mắt một cái, nhìn lại thì bầu trời xung quanh đã chuyển sang ban đêm từ lúc nào.
Trong lúc hoảng hốt không biết phải làm gì, bỗng dưng Maddie phát hiện một biểu tượng hình mũi tên nằm phía trên một tấm biển báo ven đường. Nhớ ra đó cũng là một trong những biển chỉ dẫn mà cô đã nhìn thấy trong cuốn sách. Cho rằng nó có thể dẫn cả hai đến chỗ nhà thờ, Maddie quyết định sẽ thử đặt cược vận may. Đi theo ký hiệu chỉ dẫn, bọn họ băng qua một cánh đồng rộng lớn trước khi đến với một bãi đất trống chứa hàng trăm xác người chết nằm la liệt khắp nơi. Tyler cho rằng đây chỉ là ảo giác mà con quỷ dựng lên để ngăn cản bọn họ tiến bước. Maddie thấy vậy liền lên xe và tiếp tục tăng ga, cán qua hàng trăm xác chết trước mặt. Bất ngờ vừa lúc đó, cánh cửa sau xe bỗng dưng bật mở, những sợi dây chuyền đều bị bay hết ra ngoài. Tyler chạy đến cố khóa cửa lại, nhưng bất ngờ con quỷ đã xuất hiện ngay đằng sau tấn công. Anh ta cố chống trả nhưng hoàn toàn không phải đối thủ, liền bị nó hất văng ra sàn. Lúc này Maddie phát hiện phía trước chính là nhà thờ của Thánh Christopher, liền cố tăng ga lao thẳng đến nó. Con quỷ nhanh chóng ném Tyler bay ra khỏi xe, sau đó bước đến chỗ Maddie định giết chết cô gái. Tuy nhiên vừa lúc đó, Maddie liền đạp phanh khiến chiếc xe thắng gấp, đẩy con quỷ bay ra bên ngoài. Không đợi nó kịp hồi phục, cô gái liền tăng ga lao đến, húc thẳng nó vào bên trong nhà thờ, tông vào bức tượng của Thánh Christopher nằm ngay chính diện. Con quỷ ngay khi chạm vào bức tượng, cơ thể liền bốc cháy khiến nó vô cùng đau đớn. Mặc dù vậy nó vẫn cố lao đến chỗ Maddie. Cô gái không để con quỷ có cơ hội, liền một lần nữa tông chiếc xe vào bức tượng, khiến ngọn thương trên tay của Thánh Christopher hướng ra trước mặt. Maddie sau đó hét lớn một tiếng và đẩy cơ thể con quỷ đâm xuyên qua ngọn thương, khiến máu trong người nó túa ra dữ dội. Gương mặt con quỷ nhanh chóng liền bị biến dạng trước khi cả cơ thể nổ tung thành từng mảnh. Toàn bộ nhà thờ sau đó cũng bốc cháy dữ dội. Về phía Tyler may mắn vẫn còn sống. Cả hai ôm lấy nhau và đây cũng là cái kết cho bộ phim. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem? Hãy để lại bình luận bên dưới. Nên đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.